em chưa thăm vườn quốc gia bên em được qua mất một thời tuổi trẻ. Rừng dành cho em có khung trời hoa vẻ, mùi hương thầm thở nhỏ ta mơ, chiếc thuyền len qua hang động ảo mờ, như đánh thức trăng sao trời trôi mãi. Sông mực trong xanh đưa em vào bến mộng, tiếng quảng gọi đàn làm sao xuyên cả rừng cây. Mùa thu về nước sông dâng đầy, anh đưa em thăm đồi chơi vơi độc lập, thăm đảo tình yêu tương lai hạnh phúc. Những chú nai vàng ngơ ngác nhìn em. Em đi cùng anh đến bãi cây chanh, hoa nở trắng ở khoảng trời xanh thẳm, dừng cái câu ta vào bãi nắng. Lúc trở về con ngã ba bãi lạng, tiếng hổ gầm làm rung chuyển cả hoàng hôn. Cho rừng xa đi tìm phong lan, ăn bữa cơm lam cá mè sung mực béo ngậy thơm ngon dạo rực nhớ hoài. Thung lũng bao cù in đậm dấu chân voi, những lũa quý lát liêm như trời mây xa thẳm. Cánh chim ra đi quay về đông lòng, tiếng hót rộn ràng như khúc nhạc rừng vui. Đội quân giữa rừng nhỏ giọt mồ hôi, thức khô vàng xanh xanh mãi. Hẹn em yêu mùa du lịch tới, anh sẽ đưa em đi xa hơn nữa, đi xa hơn nữa. Khi xa rồi nhớ mãi bến đen xanh, nhớ mãi bến đen xanh, bến đen mơ, bến đen mộng, bến đen tình. Ngoại giao Bình An có diện tích 14.734 ha, thiên nhiên ưu đãi, có cây rừng và có cả mặt nước là gần 4.000 ha. Mà đẹp nhất là sông mực. Ngày xưa ở đây là dòng sông nước nó đen, ngâm lá liêm và rễ liêm là chát như mực. 1963, 12.000 dân công Thanh Hóa về đây vật lộn với nắng lửa mưa dầm, đã hàng hai đầu quả núi từ đông qua tây, dài 670 mét, có trữ lượng nước là 500 triệu mét khối, tưới cho 12.000 ha ruộng đồng miền xuôi suốt 4 mùa, xanh trong ngoài xanh hy vọng. Và đặc biệt là thiên nhiên ưu đãi, có rừng có nước, và chúng tôi có 21 hòn đảo mang trên tính chất huyền thoại, thí dụ như là đảo tình yêu, tương lai hạnh phúc và núi đôi. Núi đôi thì rất đẹp, mỗi chiều nó về đặt cò nó bay trên nó. Còn đặc sản ở trong này là có 68 loài cá ở trong hồ sông mực chúng tôi, rồi đặc biệt là cá mè sông mực. Cho nên là về Bến An ăn bữa cá mè, dù đi gốc bể chân trời khó quên. Có những con cá mè nặng từ 30 đến 40 kg. Đặc biệt là cá mè mà nấu với lá chua bon, là một loại cây trong rừng. Và trong này có nhiều động, ví dụ động Suối Tiên, có còn lưu lại cái giếng tiên, nơi đó tiên cô xuống tắm. Thạch Tiên Bàng, nơi đó là tiên ông ngồi đánh cờ. Và có suối những tiên cậu tắm cùng nhau hô tiếng về trời, gọi động Suối Tiên. Mà nếu có vậy đi về hướng Tây Nam thì có hang ngọc, ngọc mơ, trong đó có hòn ngọc lấp lánh như viên ngọc. Đặc biệt là nước suối rì rầm róc rách suốt những ngày đêm không bao giờ cạn. Đấy, đó đặc biệt là vườn quốc gia Bến An chúng tôi. Những thắng cảnh tuyệt đẹp này đang đứng trước nguy cơ biến mất, chúng phải được bảo vệ. Đây cũng là một trong những nhiệm vụ quan trọng đặt ra đối với Ban Quản lý rừng quốc gia Bến An. Vườn quốc gia Bến An là một trong 30 vườn quốc gia của cả nước, đại diện cho cái hệ sinh thái núi thấp, mà hệ sinh thái này còn duy nhất ở Việt Nam. Có lẽ là tất cả các vườn quốc gia mà có hệ sinh thái núi thấp này hầu như chỉ còn ở Bến An. Đây là một cái hệ sinh thái rất quý, nếu chúng ta không bảo tồn và bảo vệ được thì sẽ tương lai sẽ mất. Vườn quốc gia Bến An được thành lập từ năm 1990. Trước đây cái vườn quốc gia Bến An được hình thành từ cái lâm trường Như Xuân. Cái lâm trường Như Xuân là cái lâm trường mà cung cấp gỗ lớn cho miền Bắc Việt Nam sau hòa bình lập lại. Đặc biệt là sau khi giữ được thành lập được cái vườn quốc gia Bến An thì tài nguyên phục hồi rất nhanh, vì nó là cái hệ sinh thái đai thấp. Vườn quốc gia Bến An thì cái chức năng nhiệm vụ của vườn quốc gia Bến An là bảo tồn cái hệ sinh thái đai thấp và bảo tồn các loài động thực vật quý hiếm. Đặc biệt là ở đây có cái loài liêm xanh, mà cái loài liêm xanh là cái loài mà cho cái gỗ xây dựng, là một trong những cái loài mà gỗ xây dựng tốt nhất hiện nay. Cái hệ sinh thái liêm xanh thì hiện nay là một trong những cái khu vực mà liêm xanh chiếm ưu thế của cái vườn quốc gia Bến An. Vườn quốc gia Bến An thì ngoài cái nhiệm vụ bảo tồn thiên nhiên, chức năng nghiên cứu khoa học, rồi hợp tác quốc tế, rồi phát triển cộng đồng,
để cho người dân tham gia bảo vệ rừng, rồi du lịch sinh thái. Đặc biệt là Vĩnh Yên có một cái cảnh quan thiên nhiên, ban tặng cho Vĩnh Yên một cái cảnh quan thiên nhiên rất đẹp. Đây là một cái tiềm năng để cho cái phát triển du lịch sinh thái. Nếu chúng ta biết phát huy thì đây sẽ trở thành một cái khu du lịch sinh thái trọng điểm của miền Bắc Việt Nam. Du lịch sinh thái là trụ cột quan trọng để phát triển nhận thức môi trường. Những du khách đến thăm có thể xem và tìm hiểu về bảo tồn thiên nhiên. Khu bảo tàng sẽ cho thấy một cái nhìn tổng quát về những loài động vật đã sống và vẫn còn sinh sống tại vườn quốc gia Bến-En. Đến vườn quốc gia Bến-En với hệ đa dạng sinh học bậc cao, với hệ thực vật là 1.389 loài thực vật, trong đó có 33 loài thực vật quý hiếm và có 1.004 loài động vật, và có nhiều loại động vật quý hiếm đặc hữu trong khu vực vườn quốc gia Bến-En. Vườn quốc gia Bến-En có nhiều loài thực vật đặc hữu quý hiếm, trong đó có 33 loài nằm trong sách đỏ Việt Nam và IUCN của thế giới. Có rất nhiều loài thực vật có nhiều công dụng khác nhau, có thể làm nước uống, có thể làm thuốc, có thể làm rau ăn. Đối với các loại động vật như các bạn thấy đấy, ở vườn quốc gia Bến-En, như cái phòng bảo tàng của vườn quốc gia Bến-En thì có rất nhiều loại động vật đặc hữu của Bến-En, riêng Bến-En, Bắc miền Trung và của Việt Nam. Đây có loài cu lê lớn và cu lê nhỏ đã được các tổ chức quốc tế đến nghiên cứu và bảo tồn. Dưới lòng hồ có nhiều các loài về thủy sinh, đặc biệt là về cá, một số loài cá trong sách đỏ Việt Nam và của IUCN. Đây là loại cây lim xanh lớn nhất chỉ còn lại trong rừng và hầu như cả vùng miền Bắc Việt Nam. Điều này thêm một lần nữa cho chúng ta thấy rừng phải được bảo vệ. Mời các bạn nghe thêm công việc hàng ngày của các kiểm lâm tại vườn. Nhiệm vụ của kiểm lâm viên phụ trách tiểu khu đối với vườn quốc gia Bến-En thì thực hiện một số cái nhiệm vụ cụ thể, đó là trong cái công tác tuần tra kiểm tra rừng. Thứ nhất là trong công tác tuần tra kiểm tra rừng thì tuần tra kiểm tra rừng trên cái địa bàn của mình được giao phụ trách. Thứ nhất là anh đánh giá là cái hiện trạng tài nguyên của mình, rừng trong cái địa bàn của mình hàng tuần, hàng tháng. Đấy, kiểm tra về cái tình hình an ninh rừng, rồi kiểm tra phát hiện kịp thời các đối tượng lén lút vào rừng để khai thác, săn bắn và bẫy bắt động vật rừng hoang dã trái phép. Ví dụ như một số những cái bẫy đây là cái bẫy bắt thú. Đấy, như các bạn thấy đấy, là các đối tượng là sử dụng người dân thôi, người ta sử dụng cái bẫy này để bắt một số cái đối tượng thú như con lợn rừng, con hoãng. Đấy, thì là sử dụng cái bẫy này là cái bẫy sử dụng bằng cái dây phanh người ta tự chế ra. Nhưng cái bẫy này rất nguy hiểm, bởi vì là cái hiệu quả mà các loại động vật bị mắc vào là rất cao. Cái nhiệm vụ thứ hai nữa của kiểm lâm viên phụ trách tiểu khu ấy là gì? Là tham mưu cho trạm trưởng để làm sao phối hợp với chính quyền địa phương, đặc biệt là các thôn nằm giáp danh với cái diện tích rừng được dụng, để làm sao tuyên truyền, vận động nhân dân, giáo dục pháp luật, làm sao nâng cao những cái nhận thức của bà con nhân dân. Thứ hai nữa là xâm nhập vào đối với bà con nhân dân để mà tìm hiểu, nắm bắt về cái tâm tư nguyện vọng của bà con. Đấy, rồi là nắm bắt được các đối tượng để làm sao một phân hóa được các đối tượng, để mình có biện pháp phối hợp với chính quyền địa phương đưa ra giáo dục, cũng như là có biện pháp quản lý chặt chẽ. Cái nhiệm vụ nữa là nhiệm vụ phối hợp với chính quyền địa phương để mà xây dựng, củng cố các lực lượng dân quân, như là các lực lượng tổ đội dân quân tự vệ, rồi các lực lượng phòng cháy chữa cháy ở từng thôn một. Hiện nay, vườn quốc gia Bến-En đã ngăn cấm việc sử dụng khai thác rừng trái phép của bà con cư trú trong rừng. Vì vậy, thật cần thiết để người dân sinh sống ở đây thay đổi cách sử dụng rừng của họ. Điều này không dễ để làm. Thôn của Sơn Thủy là tổng có hiện nay là 48 hộ. Thì
Trong đó là thuần túy nhất của dân là đây là dân tộc gốc. Vâng, hiện nay là 45 hộ là dân tộc gốc, còn 3 hộ là dân tộc Kinh. Thì trước là chưa có là dự án coi như là vườn quốc gia Bến En vào, thì thôn của chúng tôi là phát nương làm rẫy và chủ yếu là 2 vụ canh tác lúa nước. Thì coi như là dân á vẫn là thường xuyên vào rừng lấy gỗ để làm nhà và các nguồn thu nhập khác, từ như là măng và các thứ là sản phẩm là để dân sinh sống. Sau khi là coi như là vườn quốc gia Bến En được thành lập và dân của chúng tôi là tiếp tục được tham gia từng các bước, ví dụ như là qua quá trình là vườn quốc gia Bến En trẻ chúng tôi học tập, ví dụ như là cam kết, làm bản cam kết không được vào rừng là đi là săn bắn rồi là chặt phá rừng, và từ đó dân của chúng tôi thực hiện nghiêm là không phá rừng để làm nương, và chủ yếu vẫn hiện nay là vẫn tiếp tục là sống bằng là coi như là 2 vụ lúa nước. Hiện nay mong đợi của quần chúng nhân dân của chúng tôi á, thứ nhất là chúng tôi thiếu đất sản xuất, là đề nghị là cấp trên các cơ quan có thẩm quyền sẽ cân nhắc và xem xét. Nếu như mà chúng tôi không được di dân sẽ sắp xếp thế nào là sẽ là được sự phân chia đất để chúng tôi là có phần là được canh tác và tăng thu nhập. Cái thứ hai nữa cũng mong muốn là xuất phát từ cái đó là dân của chúng tôi là cái đường là chủ yếu là một cái dốc là qua thôn bản của tôi rất khó khăn, thì là mong là được hỗ trợ là 2 mét đường bê tông hóa để là dân có cái nguồn thu nhập để bán tiêu thụ cho thị trường được dễ dàng hơn. Cái thứ hai nữa là mong đợi tiếp theo là hiện nay thôn đã xác định nếu như mà chúng tôi có đất được chia đất thì chúng tôi sẽ là lấy khâu chăn nuôi làm mũi nhọn, cộng với là cái diện tích lúa nước còn lại. Và đặc biệt hơn nữa, vừa rồi là cán bộ chủ chốt của thôn bản, bí thư trưởng thôn được đi tập huấn cái coi như là về phát triển thôn bản về cái chương trình PRA, được chi cục kiểm lâm Thanh Hóa và vườn quốc gia Bến En tạo sự là hỗ trợ kiến thức cho cán bộ thôn bản. Mong rằng là chúng tôi là điều kiện của nhân dân được ổn định, chúng tôi sẽ cố gắng và làm sao là thứ nhất là giữ được cái bản sắc dân tộc của chúng tôi. Xuất phát từ cái đó là coi như là dự án sẽ hỗ trợ của chúng tôi là một cái là môi trường sinh thái du lịch cho thôn bản về bản sắc dân tộc cho cộng đồng của chúng tôi để tăng thu nhập cho gia đình. Từng lai ơi lai bà phụ chế điện ở lai pa tôi đỡ phụ chế điện ở lai nở ngô khoai mu ma bên cây lại bà phụ chế phụ ngao đầy mày kinh tế mưa hưng mưa tàn chiêng ơi này bà phải gần hào ơi vợ có mi tề điệu bán ngừng hào hằng tề nò tàn chiêng ơi này bà đời sống mới chờ nì lúc vào nhà tách lại nữa này bà sống tôi gần hào cho muốn tề điệu tàn chiêng ơi nay bác làm khoai bó thụt tệ nữa khoai sao mà muôn để tàn ơi làm khoai bó muôn ăn khoai sao mà vàng khoai sao mà muôn khảo đom pít ca đinh quan ơ quan luôn bó pin cho tàn chiêng nhà bà khoai tệ nó.